NATO cân nhắc triển khai quân tới Ukraine. Tờ Washington Post đưa tin vào ngày 20 tháng 12 rằng các cuộc thảo luận về việc triển khai quân từ các thành viên NATO châu Âu tới Ukraine được cho là đang trong giai đoạn đầu. Các cuộc thảo luận diễn ra khi các thành viên NATO cân nhắc các cách để tạo đòn bẩy cho Ukraine trong các cuộc đàm phán tiềm năng nhằm chấm dứt xung đột với Nga. Ý tưởng này được cho là đã được nêu ra tại một cuộc họp do Tổng thư ký NATO Mark Rutte chủ trì tại Brussels, Bỉ, vào ngày 18 tháng 12. Có sự tham dự của Tổng thống Ukraine Volodymyr Zelensky và một số nhà lãnh đạo của khối. Ý tưởng này cũng đã được nêu ra với Tổng thống đắc cử Hoa Kỳ Donald Trump trong các cuộc đàm phán gần đây tại Paris, có sự tham dự của Tổng thống Zelensky và Tổng thống Pháp Emmanuel Macron. Các quan chức quen thuộc với các cuộc thảo luận cho biết Trump đã bày tỏ sự quan tâm nhưng vẫn chưa cam kết về một lập trường vì nhóm của ông đang làm việc về chính sách. Đề xuất này sẽ chứng kiến một lực lượng gìn giữ hòa bình do châu Âu lãnh đạo hoạt động bên ngoài NATO. Các nhà lãnh đạo dường như coi đây là một sự đảm bảo an ninh tiềm năng cho Ukraine, vì Kiev khó có thể gia nhập khối trong tương lai gần. Tổng thống Macron, người đầu tiên nêu ý tưởng vào tháng 2, đã nhận được sự ủng hộ cho kế hoạch này từ một số quốc gia châu Âu, bao gồm Anh và một số quốc gia vùng Baltic và Bắc Âu. Mặc dù các chi tiết của đề xuất vẫn chưa rõ ràng, nhưng lực lượng này sẽ cần một cam kết đáng kể, có khả năng là hàng chục nghìn quân, để có hiệu quả mà không dễ bị tấn công. Theo tờ Washington Post, các cuộc thảo luận cũng tập trung vào việc xác định nhiệm vụ của lực lượng. Tổng thống Zelensky đã công khai ủng hộ đề xuất này, nhấn mạnh rằng nó sẽ bổ sung cho nguyện vọng của Ukraine về tư cách thành viên NATO chứ không phải thay thế. Ông đã nhắc lại tại một cuộc họp ở Brussels tuần này rằng điều khoản phòng thủ tập thể của khối vẫn là bảo đảm thực sự duy nhất cho an ninh của Ukraine. Tổng thống Nga Vladimir Putin đã nhắc lại sự sẵn sàng đàm phán hòa bình với Ukraine của Nga vào ngày 19 tháng 12, nhấn mạnh rằng bất kỳ thỏa thuận nào cũng phải giải quyết các mối quan ngại chính về an ninh, bao gồm việc Kiev từ bỏ tham vọng của NATO, công nhận thực tế lãnh thổ mới và cam kết duy trì sự trung lập. Thủ tướng Hungary Viktor Orbán cho biết vào ngày 20 tháng 12 rằng Hoa Kỳ và Liên minh châu Âu, EU, đã cung cấp hơn 300 tỷ đô la viện trợ tài chính và hỗ trợ quân sự cho Kiev kể từ khi xung đột Ukraine bắt đầu leo thang vào năm 2022. Orbán nhấn mạnh tình hình quân sự đang diễn ra, lưu ý rằng cán cân quyền lực ở tuyến đầu đang thay đổi từng ngày theo hướng có lợi cho Nga. Ông cũng chỉ ra những thay đổi chính trị dự kiến ở Hoa Kỳ khi Tổng thống đắc cử Donald Trump trở lại Nhà Trắng vào tháng tới. Hoa Kỳ và các đồng minh NATO đã nhiều lần tuyên bố rằng họ không có kế hoạch gửi quân đến Ukraine vì sợ trở thành một bên trực tiếp tham gia vào cuộc xung đột ở Ukraine. Tổng thống Vladimir Putin cho biết, theo phiên bản sửa đổi của học thuyết hạt nhân của Nga, bất kỳ hành động hung hăng nào chống lại Moscow của một quốc gia không có vũ khí hạt nhân, nhưng có sự tham gia hoặc hỗ trợ của một quốc gia có vũ khí hạt nhân, đều có thể được coi là cuộc tấn công chung và vượt qua ngưỡng hạt nhân.